Chúng cô vợ quá cố trên Tinder. Tôi đã vô cảm vuốt sang trái quá nhiều lần đến nỗi suýt chút nữa tôi đã bỏ qua nó. Giờ nghĩ lại, tôi ước gì mình đã làm vậy. Vợ tôi, Allison, cô ấy đã mất cách đây 2 năm rồi. Vậy mà giờ đây, cô ấy lại xuất hiện trên Tinder, mỉm cười với tôi trong một bức ảnh mà tôi chưa bao giờ thấy, trông có vẻ già hơn so với lúc trước khi cô ấy qua đời. Không khí trong phòng cứ như bị rút hết ra vậy. Tôi lướt qua phần còn lại trên trang cá nhân của cô ấy. Không có một dòng chữ nào, chỉ có 3 bức ảnh khác của người vợ đã khuất mà tôi chưa từng thấy trước đây, bao gồm một bức ảnh có tượng nữ thần tự do phía sau, mặc dù tôi biết cô ấy chưa bao giờ đến thành phố New York. Ít nhất là theo như tôi được biết. Trang cá nhân đúng là tên của cô ấy. Cứ như thể, vợ tôi vẫn còn sống sau tháng 7 năm 2020, nhưng vị trí hiện tại của cô ấy lại cách tôi đến 9 dặm. Tôi lướt sang phải, thở phào nhẹ nhõm lần đầu tiên sau gần 2 phút. Tôi đã trằn trọc trong suốt 2 ngày sau đó, nhưng vẫn không nhận được phản hồi từ cái tài khoản kia. Tôi đã sẵn sàng nhắn với Tinder và báo cáo về việc có ai đó đang giả mạo người vợ quá cố của tôi trên ứng dụng. Có lẽ hắn ta đã sử dụng một loại Photoshop nào đó để cắt ghép gương mặt cô ấy vào những bức ảnh chưa từng tồn tại. Lúc 3 giờ 33 phút sáng, điện thoại tôi bỗng sáng lên khi nhận được một kết nối mới. Tôi thật sự đã thức dậy. Chúng kèm theo một tin nhắn. Đó chỉ là một lời chào đơn giản mà thôi. Đây ắt hẳn là điều tồi tệ nhất trong bất kỳ tình huống nào, chưa kể đến tình trạng của tôi. Tôi bắt đầu nhắn tin với tốc độ nhanh nhất có thể. Mày là ai? Tại sao mày lại làm điều này? Mày đã lấy những bức ảnh của vợ tao ở đâu? Cô ấy đã qua đời vì ung thư cổ tử cung từ 2 năm trước rồi. Đúng là đồ điên. Tôi phải đợi thêm 24 giờ nữa mới có được câu trả lời từ người đó. Lần này, chúng lại đến vào giữa đêm. Derek, em nhớ anh. Em thật sự xin lỗi vì những gì đã xảy ra. Chỉ có vậy, xin lỗi vì những gì đã xảy ra. Cô ấy đã qua đời vì một căn bệnh mà cô ấy chẳng thể kiểm soát được chúng. Tôi buộc phải tin rằng chính linh hồn của vợ tôi đã quyết định nhập vào một tài khoản Tinder chỉ để liên lạc với tôi. Khi những suy nghĩ vẫn còn đang quanh quẩn trong đầu tôi, một tin nhắn khác lại hiện lên. Anh có ở nhà không? Gì vậy? Cái quái gì đây? Tôi chưa kịp trả lời thì lại nhận được tin nhắn tiếp theo. Em đang ở ngoài. Tôi cảm thấy ớn lạnh. Trong bóng tối có tiếng gì đó kêu lách cách đến từ nhà bếp khiến tôi bật dậy, chuẩn bị tư thế sẵn sàng ở trên giường. Nhưng rồi tôi nhận ra đó chỉ là một cục đá rơi trong ngăn đông của tủ lạnh mà thôi. Lại có thêm một tin nhắn nữa. Chết tiệt. Mở cửa cho em vào đi. Xin anh đấy. Đệt mở nó. Cái gì thế này? Có lẽ có người nào đấy đang đùa tôi, nhưng sao lại đùa giỡn một cách tàn nhẫn đến vậy chứ? Chắc hẳn có một vài người không ưa tôi trong công ty, nhưng bọn họ cũng sẽ không làm đến mức này. Điện thoại tôi lại hiển thị thêm một tin nhắn khác. Mặc kệ vậy, tôi không còn thời gian để suy nghĩ nữa. Chỉ cần đọc chúng thôi. Quên nó đi. Em đã vào bên trong rồi. Tôi nghe thấy tiếng cánh cửa phía trước nhà tôi dần đóng lại và não tôi bắt đầu căng lên. Tôi bắt đầu trả lời lại tin nhắn kia. Tại sao lại xảy ra chuyện này? Tôi chỉ là một tên ngốc, không biết gì cả. Tin nhắn kia lại hiện lên trước khi tôi kịp gửi đi tin của mình. Anh lên Tinder quá sớm đấy, Derry. Cái tên Derry ấy chính là tên thân mật mà chỉ có 2 người chúng tôi biết. Những suy nghĩ về người đã biết cái tên đó đang dần hiện lên trong đầu tôi khi tôi nghe thấy tiếng bước chân nào đó đang lại gần cửa phòng ngủ của tôi. Lưu ý là cửa không khóa. Tiếng bước chân ấy dừng lại ngoài cửa. Chúng đi kèm với một tin nhắn mới trong hộp thư của tôi. Anh nên đau buồn cho em, chứ không phải cố gắng làm tình với những cô gái 23 tuổi trên Tinder đâu. Ôi trời ạ, tôi chợt nhận ra tin nhắn này còn kèm theo thói quen đặc biệt của Allison trong lúc nhắn tin, cái cách hoàn hảo trong việc đặt dấu chấm câu. Ngay cả những thứ không cần thiết, như việc đặt dấu gạch ngang vào dòng 23 tuổi. Cuối cùng, tôi cũng đã nói được điều này. Allison, anh xin lỗi. Anh yêu em nhiều lắm. Anh rất nhớ em. 2 năm qua, anh đã phải chịu những nỗi đau từ việc nhớ nhung. Nhưng em biết đấy, anh phải bước tiếp trên con đường của mình. Trong 1 năm đầu vào mỗi buổi sáng, hầu như không có ngày nào anh không cảm thấy buồn nôn. Anh đã bị tàn phá từng ngày. Anh không thể làm việc. Anh chẳng thể làm được gì cả. Nhưng giờ đây, anh đang cố gắng tìm lại bản thân. Tôi cầu xin cô ấy qua cánh cửa gỗ của phòng ngủ.
Cổ họng tôi khô khốc. Tôi không thể nói thêm gì nữa. Cảm xúc tôi đang dâng trào, giống như lúc tôi đang cố gắng đọc diễn văn tưởng nhớ cho Allison. Anh thật sự xin lỗi. Chúng đau quá. Mỗi ngày. Em là tình yêu duy nhất của anh. Vĩnh viễn. Tôi chỉ kịp nói lên điều đó. Tôi không thể nghe hay nhìn thấy bất cứ thứ gì nữa, nhưng tôi cảm nhận được có ai đó đang đứng ở phía bên kia của cánh cửa. Sau đó, cảm giác ấy bỗng biến mất, và rồi tôi nghe thấy tiếng bước chân xa dần. Cánh cửa phòng cũng đóng lại. Tôi kiểm tra lại ứng dụng, thấy có một tin nhắn đang đợi. Được rồi. Tạm biệt, XO. Nó có nghĩa là ôm và hôn anh. Tôi cứ có cảm giác như cột sống của tôi đang muốn bò ra khỏi cơ thể vậy. Tất cả mọi giác quan trên người tôi dần trở nên tê liệt. Tôi chẳng thể cảm nhận được gì ngoài một cơn đau khá lạ lẫm. Đó chính là cô ấy. Tôi bước ra cửa trước và rồi nhìn ra khung cảnh xung quanh. Không có bất kỳ dấu vết của một sinh vật sống nào. Tôi quay trở lại để tìm chiếc điện thoại được đặt ở trên giường. Trang cá nhân của Allison đã bị xóa. Tôi cảm thấy tốt hơn trước. Cho đến một đêm, sau cuộc hẹn với một cô gái 26 tuổi mà tôi gặp được trên Tinder. Tôi về nhà sau khi uống một vài ly rượu rồi hôn môi cô gái ấy trên chính chiếc xe hơi của tôi. Thật phấn khích. Tôi mở ứng dụng chỉ để kiểm tra bức ảnh tôi và cô ấy đã hôn nhau. Vị ngọt từ lưỡi của cô ấy vẫn còn đọng lại trên môi tôi. Tôi nhận ra bài đăng đó có thêm một lượt thích. Tôi đã nâng cấp tài khoản của mình để có thể xem ai đã thả lượt thích bài của tôi. Lại là Allison nhưng cùng một trang cá nhân. Cô ấy chỉ cách tôi khoảng 1 dặm. Tôi lướt sang phải để xem điều gì sẽ xảy ra tiếp theo. Vào một buổi sáng nọ, khi tôi bước ra khỏi cửa và chuẩn bị đi làm, tôi đã dẫm phải một cái xác chim chết. Tôi lật gót chân lên và nhìn thấy con chim với màu lông đỏ rực dưới đế giày của tôi. Nó đã chết hẳn rồi. Ban đầu tôi cũng không nghĩ gì nhiều, cho đến khi tôi phát hiện lại có thêm một con chim chết khác. Lần này là một con chim sẻ nâu khá mập mạp, nằm bên dưới chân tôi. Con chim sẻ nâu và con chim đỏ chỉ là 2 trong số hàng chục cái xác của những con chim chết kia. Chúng vương vãi xung quanh lối vào và phía trước sân nhà của tôi. Đây không thể nào là một sự trùng hợp được. Biệt danh mà tôi thường dùng để gọi vợ là chim sẻ nhỏ. Lần này, tôi chủ động gửi tin nhắn cho Allison trên Tinder. Mày thật sự là ai? Tại sao lại làm điều này với tao? Tao chịu đủ rồi đấy. Tôi đã phải chịu đựng một ngày làm việc dài nhất trong cả cuộc đời mà không có một câu trả lời nào. Tôi đang ăn tối một mình với món ăn tôi yêu thích nhất, chính là mì carbonara. Chỉ cần 5 nguyên liệu và đợi thêm 15 phút là đã nấu xong tô mì. Đúng lúc đó, tôi nhận được phản hồi từ Allison. Em nhớ mùi hương của mì carbonara mà anh làm. Và người đó chính là em. Em có thể nói cho anh một điều mà chỉ mỗi mình em biết. Allison đã nhanh chóng gửi một tin nhắn trước khi tôi kịp trả lời cô ấy. Bài hát mà anh yêu thích nhất là bài All Too Well của Taylor Swift. Vãi, tôi chưa bao giờ nói cho bất kỳ ai điều này. Lại có thêm một tin nhắn khác đến từ Allison trước khi tôi kịp suy nghĩ nhiều hơn. Em nhớ anh nhiều lắm, Derry. Anh đã làm cuộc đời em trở nên đặc biệt hơn. Em đã cố gắng để có thể được sống. Anh là người duy nhất làm em nghĩ đến, và điều đó thực sự khiến em hạnh phúc. Em thực sự cảm thấy mình được yêu thương rất nhiều. Em có thể cảm nhận được bàn tay vững chắc của anh đang cố gắng giữ lấy em. Xin lỗi vì em không thể tiếp tục ở bên cạnh anh nữa. Cổ họng tôi khô cứng, nước mắt rơi xuống điện thoại khi tôi đọc tin nhắn của cô ấy. Khoảnh khắc cuối cùng khi chúng tôi ở cùng nhau trên giường bệnh vẫn còn vẹn nguyên trong tâm trí tôi, mà với tiếng bíp đều đều của máy theo dõi nhịp tim vẫn đang vang vọng. Tôi dành thời gian để suy nghĩ kỹ càng làm thế nào để trả lời cô ấy. Giờ đây, tôi thấy mình thực sự hạnh phúc vì cô ấy đã tìm cách liên lạc với tôi thông qua ứng dụng này. Allison à, không có từ ngữ nào có thể dùng để anh bày tỏ lòng biết ơn của mình với cuộc sống, nơi mà anh may mắn được chia sẻ cùng em. Anh vẫn luôn nhớ tất cả mọi thứ về em. Anh nhớ cái cách em nhìn anh với ánh mắt lấp lánh ấy khi anh đi ngang qua một căn phòng. Anh nhớ cái cách em nói cứ như thể em đang tiết lộ bí mật, mặc dù không phải vậy. Anh luôn in hẳn trong tim bóng dáng của em trên những chuyến đi dưới ánh nắng mặt trời mà chúng ta đã đồng hành cùng nhau. Thật đấy, anh không thể viết thêm được nữa. Chắc hẳn em cũng cảm nhận được những gì anh đang nói đúng không? Anh biết mà. Đôi khi, anh cứ ngỡ như em đang ở đây,
Ngay trước khi điều đó xảy ra, Allison trả lời lại tin nhắn của tôi trong khoảng thời gian mà một người có thể đọc được tin nhắn ấy, tận 2 lần. Em đã ở đó. Gì cơ? Tin nhắn của cô ấy vừa kỳ lạ cũng đồng thời rất đáng yêu. Cô tiếp tục. Anh có biết, khi anh để chìa khóa ở một nơi nào đó nhưng nó lại biến mất, khi ấy anh cố gắng tìm kiếm nó nhưng nó không có ở đó. Sau đó, nó lại xuất hiện ở nơi mà anh chắc chắn rằng mình chưa bao giờ đặt nó ở đó. Hoặc khi anh nhớ mình đã đặt 5 con tôm vào trong món xào và sau đó chỉ còn 4 con mà thôi. Anh đã bao giờ cảm thấy ấm áp bất thình lình trong lúc anh đang khóc vào một đêm mưa không? Lúc đó, tôi chợt nhận ra rằng đã gần tối rồi mà tôi chưa bật đèn trong nhà. Tôi ngồi đó trong bóng tối, khóc vào tô mi đã nguội hẳn. Tôi tự hỏi, Allison có đang nhìn thấy tôi ngay bây giờ không? Hay đây chỉ là một trò đùa tàn nhẫn nhất của thế giới này? Tiếng tinh đến từ tin nhắn của Allison đang nhấp nhô trong bóng tối. Em sẽ rời đi. Em xin lỗi vì đã gây ra tổn thương cho anh nhiều đến vậy. Allison, tôi đã để tin nhắn hiện lên ở đó. Cảm giác trông cứ thế nào ấy. Nhưng tôi cũng phải làm một số việc lặt vặt trong nhà. Tôi nghĩ về hình ảnh Allison đang lẩn trốn sau lưng tôi. Cô ấy lục lọi tất cả mọi thứ trong nhà, khiến cho sự lo lắng và áp lực dần đè nặng trong tôi. Tôi lấy chiếc máy tính của mình, bỏ lên xe và chạy vào thị trấn. Tôi dừng lại ở bãi đậu xe của cửa hàng tạp hóa gần đó. Tôi lấy ra máy tính và bắt đầu xóa đi tất cả những thứ mà tôi không muốn Allison tìm thấy trên máy tính hay điện thoại của mình. Một vài bức ảnh từ những bộ phim khiêu dâm cũ mà tôi đã tải xuống, và một số tấm ảnh từ những cuộc tình ngắn hạn mà tôi đã tìm kiếm chỉ để khỏa lấp bản thân sau khi cô ấy qua đời. Thực sự không nhiều mấy. Tôi đã về nhà khi chưa đầy 20 phút, mọi thứ đều bình thường. Cho đến khi tôi mở cửa phòng ngủ và phát hiện một chiếc quần lót đỏ nhỏ bao quanh cánh cửa. Hình ảnh chủ nhân trước đó của nó vẫn in sâu trong trí nhớ của tôi, khiến cho toàn bộ khuôn mặt tôi đỏ bừng trong chớp mắt. Tôi hình dung ra cô gái ấy trong đầu mình. Cô ấy nhỏ bé, sôi nổi và hay say xỉn. Chúng tôi đã gặp nhau tại quán bar cùng với những người bạn từ thời cấp 3 của tôi. Cô ấy cũng ở đó với bạn bè của mình. Mọi chuyện đã diễn ra một cách tự nhiên. Chúng tôi đã về nhà và dành cả đêm cùng nhau. Tôi đoán, có lẽ cô ấy cảm nhận được sự buồn bã bên trong tôi và đã cố gắng làm tôi vui bằng cách để lại chiếc quần lót gợi cảm của mình trên sàn. Cứ như thể cô ấy đã để quên nó vậy. Tôi ném nó vào tủ quần áo của mình và quên mất đi. Thật đấy. Tôi bắt đầu hoảng sợ. Tôi bắt đầu nghĩ về những câu trả lời của cô ấy. Nhưng tôi cảm thấy kiểu như mình đã uống hết một chai thuốc giảm đau. Phản xạ của tôi trở nên chậm lại. Mí mắt tôi ngày càng nặng. Cơ bắp trên người tôi dần chậm chạp. Tôi cảm thấy bản thân mình cứ như đang bị mê man vậy. Tôi ngã thật mạnh xuống sàn, thậm chí còn không thể leo lên giường được. Tôi nằm trên sàn, cố gắng vật lộn để giữ tâm trí mình tỉnh táo. Tôi cảm thấy điện thoại tôi đang rung trong túi quần. Tôi dùng chút sức mạnh còn lại của mình chỉ để lấy điện thoại và đọc tin nhắn của Allison trên màn hình chính. Em rất vui vì đã cho chúng vào đồ ăn của anh sau khi anh rời đi một cách tội lỗi mà không hề để ý đến. Chúng ta đã yêu nhau, Daria. Tại sao anh lại làm điều đó? Chút năng lượng tỉnh táo cuối cùng đủ để tôi đọc được tin nhắn ấy. Sau đó tôi bất tỉnh. Vài giờ sau, tôi tỉnh dậy trên sàn nhà. Tuy có chút mơ hồ, nhưng ít nhất tôi vẫn còn sống. Điều đầu tiên tôi làm sau khi tỉnh dậy, đó là kiểm tra Tinder. Trang cá nhân của Allison đã bị xóa. Tôi chưa bao giờ tìm ra lý do tại sao Allison lại đánh thuốc tôi, ngoài việc chỉ gây rối với tôi hoặc trả thù tôi vì những thứ đáng buộc tội mà cô ấy tìm thấy trên máy tính, điện thoại hoặc trong tủ quần áo của tôi. Tôi tiếp tục chờ đợi để nhận được thông báo trên Tinder rằng Allison đã thích tôi. Tôi tiếp tục trả tiền cho tài khoản premium ngu ngốc để có thể tìm hiểu. Nhưng điều đó không bao giờ xảy ra và nhiều tháng trôi qua. Tôi cứ chờ đợi điều gì đó kỳ lạ xảy ra trong nhà của chúng tôi, nhưng không có gì xảy ra cả. Có lần mất điện vì có ai đó tông vào cột điện trên đường nhà tôi. Điều đó là vậy đó. Cuộc sống lại trở lại bình thường. Một trong những cô gái mà tôi đã tình cờ nói chuyện trên Tinder ngay trước khi trang cá nhân của Allison hủy hoại thế giới của tôi, Phi đã bước vào cuộc đời tôi. Chúng tôi bắt đầu đi chơi thường xuyên, mặc dù luôn ở nơi công cộng hoặc ở chỗ cô ấy. Tôi cố gắng tránh để cô ấy đến chỗ tôi lâu nhất có thể.
Tôi nghĩ đến việc kể cho cô ấy nghe tình hình và sau đó loại bỏ ý tưởng đó. Nó thật sự quá điên rồ. Nhiều tháng trôi qua mà không có chút tin tức nào từ Allison và cuối cùng tôi cũng cảm thấy thoải mái khi mời Phoebe đến nhà. Tôi mời cô ấy đến ăn tối. Tôi đã nói về món carbonara, 5 nguyên liệu nấu trong 15 phút của mình và cô ấy thực sự muốn thử món đó cùng với chai rượu vang đỏ mà tôi đã nhắc đến. Phoebe và tôi vẫn chưa ngủ với nhau và tôi có linh cảm mạnh mẽ rằng nó sẽ là đêm nay. Vì vậy, quyết định làm cho mọi thứ trở nên hoàn hảo và dọn dẹp thật kỹ chỗ ở của mình. Tôi đang dọn tủ đựng áo khoác thì tìm thấy chiếc MacBook cũ của Allison. Nó được cất phía trên những chiếc áo khoác, trên một cái kệ, bên dưới những trò chơi board game chưa được phủi bụi kể từ khi cô bị ốm. Chỉ cần nhìn vào những trò chơi đó đã gợi lại những đêm ấm cúng trên ghế sofa dưới tấm chăn và nhâm nhi đồ uống trong đầu tôi. Tôi cảm thấy ấm áp hơn một chút so với trước đó. Chiếc MacBook mang lại một sự xao lãng tạm thời. Tôi ngồi xuống ghế sofa và bắt đầu xem qua các tệp tin của Allison. Tôi biết cô ấy đã lưu những bức ảnh và video yêu thích của mình ở đó. Tôi không có nhiều thời gian vì Phoebe sẽ đến sớm, nên tôi chỉ lướt qua hàng ngàn bức ảnh và video, cố gắng kìm nén nước mắt. Mọi chuyện diễn ra một cách buồn bã và êm đềm về mặt tình cảm, cho đến khi tôi nhìn thấy một mảng da trần lớn trong một loạt ảnh. Làn da trần của Allison. Tôi dừng lại ở những bức ảnh. Tôi chưa bao giờ nhìn thấy chúng trước đây. Ít nhất tôi không nghĩ là tôi đã có. Allison gần như khỏa thân hoặc bán khỏa thân trong những bức ảnh đó và tạo dáng quyến rũ nhưng không mang tính khiêu dâm. Gợi nhớ đến những buổi chụp ảnh Playboy cổ điển. Tất cả đều được chụp trong một căn phòng khách sạn sang trọng mà tôi không nhận ra. Tôi nhìn thấy một số cảnh quang thành phố qua cửa sổ, nhưng không thể biết đó là thành phố nào. Cái quái gì thế này? Ai đã chụp những bức ảnh này? Tôi xem kỹ các bức ảnh và xem xét từng bức ảnh như một thám tử lành nghề, tìm kiếm bất kỳ manh mối nào có thể. Tôi tìm được manh mối lớn nhất và cũng là sự giải tỏa lớn nhất khi tôi xem đến bức ảnh cuối cùng. Allison khỏa thân, ngồi trên giường cầm một tấm biển viết bằng chữ viết tay. Em yêu anh, Derry. Ồ, được rồi, khủng hoảng đã được giải quyết. Quay trở lại dọn dẹp nhà cửa thôi. Điều này không có nghĩa là sự nghi ngờ của tôi không tăng lên chút nào. Có thể việc chèn bức ảnh cuối cùng với tấm biển kia là một cách che đậy trong trường hợp tôi phát hiện ra những bức ảnh vốn được dành cho ai đó khác. Tại thời điểm này, tôi nên tiết lộ rằng không phải lúc nào tôi và Allison cũng có mối quan hệ hoàn hảo nhất, và cả hai chúng tôi đều không phải là trụ cột cho sự ổn định tinh thần. Allison lớn lên trong một gia đình gặp nhiều khó khăn. Mẹ cô ấy sinh cô ấy khi mới 19 tuổi và cha cô ấy rời bỏ họ rất sớm. Cô hầu như không biết đến ông ta. Ông ấy chỉ đến vào những sự kiện quan trọng hiếm hoi trong đời và sống ở đâu đó tại Florida, có thể là trên một chiếc. Tôi không quan tâm đủ để tìm hiểu thêm và ông ấy cũng không tự nguyện chia sẻ. Mẹ cô ấy thì ổn. Bà ấy không phải là một bà mẹ trẻ đơn thân sáo rỗng với nhiều bạn trai bạo hành hay điều gì tương tự thế. Bà ấy giữ một lối sống rất tốt, luôn có một công việc và tránh xa những người không quan trọng khác. Vấn đề nằm ở gia đình mở rộng của Allison. Họ đều là những người không tốt và luôn lảng vảng xung quanh. Đặc biệt là chị gái của cô ấy, Sophia, luôn xuất hiện vào những thời điểm tồi tệ nhất với những người bạn mờ ám và làm hỏng mọi thứ. Allison cũng có những vấn đề tâm lý riêng của mình. Không có gì quá nghiêm trọng được chẩn đoán, nhưng cô ấy luôn có một sự pha trộn giữa trầm cảm tê liệt và sự tức giận điên cuồng đột ngột. Tuy nhiên, cô ấy không để nó cản trở mình. Cô ấy thi đỗ đại học, luôn có công việc ổn định, gặp và kết hôn với một cá nhân xuất sắc, đó là tôi. Tôi cũng có không ít vấn đề của riêng mình. Nhìn bề ngoài, tôi có ngoại hình rất sáng sủa, thuộc tầng lớp trung lưu, sống ở ngoại ô. Nhưng chỉ cần nhìn sâu vào bên dưới lớp vỏ đó, bạn sẽ thấy bóng tối u ám của sự tức giận và trầm cảm ngập tràn. Tuy nhiên, đó là chuyện sau này. Những vấn đề của chúng tôi đôi khi lại giúp ích cho chúng tôi theo một cách nào đó. Chúng tôi có thể dựa vào nhau và hiểu nhau trong những thời điểm khó khăn, nhưng đôi khi chúng tôi không thể. Những trận cãi vã nảy lửa thật hoành tráng. Trận cãi vã tồi tệ nhất xảy ra chỉ 3 tháng trước đám cưới của chúng tôi. Tôi thậm chí không thể nhớ điều gì đã châm ngòi cho nó, nhưng cuối cùng chúng tôi đã la hét với nhau suốt đêm và cô ấy đã hủy bỏ đám cưới, mặc dù tất cả thiệp mời đã được ghim trên tủ lạnh của những người thân yêu của chúng tôi.
Điều hối tiếc sâu sắc nhất trong cuộc đời khiến tôi nhiều đêm thức trắng chính là điều tàn nhẫn nhất tôi đã nói với cô ấy trong trận cãi vã đó. Tôi nói với cô ấy rằng cô ấy thực sự không có ý nghĩa gì nhiều với tôi. Cô ấy chỉ là một sự tiện lợi vào thời điểm tôi không có gì đặc biệt trong cuộc sống. Cô ấy là bộ phim tôi đã xem trên máy bay và sau đó sẽ quên mất. Tôi không hề có ý đó. Tôi chỉ quá đau đớn sau những gì cô ấy nói với tôi, và việc hủy bỏ đám cưới khiến tôi nghĩ ra điều tàn nhẫn nhất có thể, và nó đã thoát ra khỏi miệng tôi. Đám cưới đã tạm dừng trong vài ngày. Chúng tôi chưa bao giờ nói với ai về điều đó. Chúng tôi đã hàn gắn mọi thứ và trở lại bình thường trước khi bước vào lễ đường. Những suy nghĩ này đang lướt qua đầu tôi khi tôi ở trên giường cùng Phoebe. Nó thực sự ảnh hưởng đến tôi. Tôi gần như không hiện diện, chỉ làm mọi việc một cách máy móc cho đến khi kết thúc. Phoebe dường như không nhận ra những rắc rối của tôi. Chúng tôi nằm trên giường trò chuyện một lúc trước khi cô ấy nói muốn đi tắm. Sau đó, tôi thực hiện một trong những thói quen theo trí nhớ cơ bắp của mình. Thông thường, sau khi quan hệ với Allison, cô ấy đi tắm, còn tôi đi vào phòng tắm phía trước nhà để đi tiểu, để không phải làm điều đó ngay trước mặt cô ấy. Tôi cũng làm như vậy với Phoebe, khỏa thân đi khắp nhà và vào phòng tắm dành cho khách. Bây giờ nghĩ lại, tôi nghĩ mình đã nhận thấy điều gì đó kỳ lạ trong bếp, chút hơi ẩm, mùi khí gas. Nhưng đó có thể chỉ là bộ não của tôi đang ghép những mảnh ghép không có thật với nhau để cố gắng tìm hiểu chuyện gì xảy ra ngay sau đó. Nếu tôi chú ý hơn đến nhà bếp, tôi sẽ nhận ra vòi nước trên bếp đã đổ đầy một cái nồi đang đặt trên đó và nút vặn gas đã được bật ở mức cao. Nhưng tôi không để ý. Tôi đi ngang qua và quay lại phòng tắm chính. Phoebe hỏi tôi có muốn tắm cùng cô ấy không? Tất nhiên là có. Tôi vừa bước vào phòng tắm. Nó ấm áp, thoải mái và đẹp đẽ. Khoảng 45 giây sau, nước sôi phun ra từ vòi sen. Nước sôi gần như dội vào lưng Phoebe khi cô ấy đang cúi đầu xuống. Vòi sen chạm vào gáy cô. Tôi nhìn cô ấy với tay ra sau khi nước sôi thiêu đốt cô ấy, và tôi nhìn thấy làn da mềm mại trên lưng cô ấy tan chảy và trôi đi khi cô ấy cào cấu vào lưng mình trong cơn đau đớn điên cuồng. Nước bắn trúng vai tôi và tôi cũng nhận được cảm giác tương tự, cơn đau nhức nhối và mùi thịt cháy ngay dưới mũi. Tôi kéo Phoebe ra khỏi phòng tắm và quấn cô ấy trong một chiếc khăn lớn. Cô ấy hét lên và vùng vẫy trong vòng tay tôi khi mắt tôi rà soát khắp phòng tắm để tìm kẻ tấn công chúng tôi. Tôi không thấy ai, nhưng tôi thấy một thứ gì đó được viết trong lớp sương mù trên gương phòng tắm. Em đã nhìn thấy mọi thứ. May mắn thay, Phoebe chấp nhận rằng sự cố khi tắm là do máy nước nóng có vấn đề. Có vẻ như cô ấy không nhìn thấy tin nhắn của Allison trên gương phòng tắm. Tuy nhiên, cũng dễ hiểu khi cô ấy rời bỏ mối quan hệ của chúng tôi sau đêm đó, và tôi cũng không cố gắng níu kéo cô ấy. Dù sao, thì tôi cũng cần một khoảng lặng sau những gì đã xảy ra. Vài tuần sau, tôi thức giấc lúc nửa đêm vì nghe thấy tiếng trẻ khóc. Tôi biết nó đến từ đâu, và tôi biết tại sao nó lại ở đó. Allison muốn có con hơn bất cứ điều gì, và tôi cũng muốn mang lại điều đó cho cô ấy. Chúng tôi đã cố gắng ngay sau khi kết hôn và không mất nhiều thời gian để có thai. Cô ấy biết đó là một bé gái. Chúng tôi sơn phòng em bé màu hồng. Chúng tôi mua quần áo bé gái cho con và đặt một chiếc nôi màu hồng. Chúng tôi đã trang trí phòng em bé, mặc dù vẫn còn 6 tháng nữa mới đến ngày dự sinh. Chúng tôi chưa bao giờ hạnh phúc hơn thế. Allison bị sảy thai. Đó là tất cả những gì tôi có thể viết về tình huống này. Chúng tôi tiếp tục cố gắng sau đó nhưng không thành công, và điều đó thực sự dẫn đến việc phát hiện ra cô ấy bị ung thư cổ tử cung. Phần đau đớn nhất trong tôi không khỏi tự hỏi liệu ung thư có nguyên nhân hay có liên quan gì đến vụ sảy thai hay không. Sau khi chẩn đoán, chúng tôi chỉ cố gắng tận hưởng thời gian còn lại bên nhau. Chúng tôi không còn nhiều thời gian bên nhau nữa. Tôi bước đến cửa phòng khách đóng kín và có thể nghe thấy tiếng trẻ con khóc từ phía bên kia. Tôi đợi một giây, đắm mình trong nỗi đau trước khi cơn hận đời bùng lên trong tôi, và tôi mở tung cánh cửa. Bộ não của tôi đã sẵn sàng để thấy căn phòng rỗng như nó đã từng kể từ khi Allison bị sảy thai. Nhưng thay vào đó, tôi thấy chiếc nôi màu hồng ở góc xa và thấy Allison đứng đó, quay lưng về phía tôi, mặc chiếc váy ngủ mỏng, vải lụa chỉ vừa đủ che kín thân hình mảnh khảnh của cô ấy.
Trái tim tôi tan vỡ khi thấy cô ấy đang nhìn xuống chiếc nôi trống rỗng. Tiếng khóc của đứa bé đã ngừng lại. Nó được thay thế bằng tiếng thút thít quen thuộc, ngắt quãng của Allison. Tôi không còn sợ hãi nữa, tôi chỉ cảm thấy buồn kinh khủng. Allison quay lại và tôi nhìn thấy khuôn mặt cô ấy trong khoảnh khắc. Đôi mắt xanh nhạt của cô ấy lướt qua tầm nhìn của tôi chỉ trong một giây. Cô ấy hét vào mặt tôi một tiếng hét chói tai. Rồi cô ấy biến mất và tôi chỉ còn lại một mình. Tệ hơn nữa, tôi cảm thấy có thứ gì đó lướt ngang qua mình khi tôi đang đứng chết lặng ở cửa. Có phải cô ấy không? Sau ngày cô ấy phát hiện ra căn bệnh, tôi dọn dẹp hết tất cả đồ đạc của em bé và đem đi quyên góp. Chúng tôi đã giữ lại những thứ đó với hy vọng sẽ có thêm một đứa con nữa. Nhưng điều đó sẽ không bao giờ xảy ra. Trong đống đồ đạc của em bé, có một hộp chứa những tấm thiệp chúc mừng từ sau khi chúng tôi thông báo với gia đình và bạn bè rằng chúng tôi đang mong đợi con. Một tấm thiệp từ chị họ của Allison, Leisha, đã kích hoạt ký ức của tôi. Leisha là một người có khả năng ngoại cảm. Sự hoài nghi trong tôi muốn bỏ qua Leisha, nhưng rốt cuộc tôi vẫn đến gặp cô ấy. Tuy tôi không báo trước với cô ấy rằng tôi sẽ đến, nhưng cô ấy đã đợi sẵn trong phòng khách có mùi cỏ khô cũ với những bức ảnh chụp Allison và tôi trên bàn làm việc. Cô ấy nói với tôi rằng cô ấy biết tôi sẽ đến. Allison đã không liên lạc với cô ấy, nhưng cô ấy đã cảm nhận được sự hiện diện của Allison vài tuần trước đó. Leisha giải thích với tôi rằng tại một thời điểm nào đó trong lịch sử gia phả của họ, gia đình Allison đã vượt qua một thứ mà lẽ ra họ không nên, và huyết thống của họ đã bị vấy bẩn bởi một lời nguyền lan truyền đến mọi thành viên trong gia đình. Dường như ngay cả những người không bị ảnh hưởng bởi con quỷ bên trong như những người khác, như Allison, thì điều gì đó bi thảm luôn xảy ra với họ. Tai nạn xe hơi chết người, khối u não, cơn đau tim ở tuổi trẻ, ung thư cổ tử cung, mọi người đều bị kéo xuống vực tối bằng cách nào đó, ngay cả khi họ cố gắng chống lại nó bằng cách thành công trong cuộc sống. Leisha an ủi tôi bằng cách giải thích rằng tôi không thể làm gì cho Allison và tôi đã làm điều tốt nhất có thể, dành tình yêu cho cô ấy khi còn có thể. Cô ấy nắm tay tôi trong khi giải thích tất cả những điều này. Tôi kể cho Leisha nghe về chuyện đã xảy ra với tôi và Allison. Leisha hít một hơi dài từ chiếc vape sau khi xin lỗi vì đã làm vậy và cô lắc đầu, tóc dài và xoăn rủ xuống che mặt. Cô ấy dành cho mình một chút thời gian để kết nối với thứ gì đó mà cô ấy đang truyền tải, và cô ấy siết chặt tay tôi đến mức không thể tưởng tượng được từ một người phụ nữ, trông như chỉ nặng hơn 45 kg khi ướt sũng. Leisha giải thích rằng việc gia đình Allison có mặt khi cô ấy qua đời không phải là một điều tốt. Cô ấy nghĩ rằng năng lượng đen tối của họ đã lây nhiễm vào Allison khi cô ấy qua đời, và cô ấy có thể đã bị bóng tối hoặc một con quỷ ở thế giới bên kia xâm chiếm, và giờ bóng tối đó đang sai khiến cô ấy, đẩy cô ấy về phía tôi. Cô ta cũng giải thích rằng bóng tối hoặc con quỷ đó tồn tại trong căn bệnh ung thư đã giết chết Allison, và có thể nó đã ảnh hưởng đến cô ấy từ khi nó mới xuất hiện, xâm nhập vào não cô ấy, tạo ra cơn giận dữ gây tổn hại cho mối quan hệ của chúng tôi. Cô ta bóng gió điều gì đó về vụ sảy thai, nhưng đã tự dừng lại. Cô ta còn nói rằng hồn ma là những linh hồn vẫn còn nhiều vướng bận với cuộc sống và thế giới này, nên cố gắng bám lấy nó, trong khi quỷ có thể hành động như ký sinh trùng, sử dụng những hồn ma đó để quay lại và ảnh hưởng tiêu cực đến thế giới người sống. Đây có thể là những gì đang xảy ra với Allison. Leisha giải thích rằng cách duy nhất để bắt đầu giữ lại những mảnh linh hồn cuối cùng bị đánh cắp và xé nát của Allison là phải loại bỏ tất cả mọi thứ thuộc về cô ấy mà tôi đang giữ, cả vật chất lẫn phi vật chất. Tôi không muốn làm điều đó. Cô ấy đảm bảo với tôi rằng đó là cách duy nhất. Cô ấy cũng nói tôi phải xóa dấu ấn mà Allison đã tặng cho tôi. Cái gì? Leisha đưa cho tôi một chiếc gương và cho tôi thấy một chữ A nhỏ xíu được khắc bằng mực đen sau tay trái của tôi. Tôi nhớ lại có một vết trầy xước và đau đớn ở đó ngay sau sự cố nước sôi trong phòng tắm. Tôi đã bỏ qua nó như một phần của quá trình bị bỏng và chữa lành, và chưa bao giờ nhìn ra sau tay mình. Cô ấy giải thích rằng Allison chắc chắn đã khắc dấu tôi vào khoảng thời gian đó khi tôi đang ngủ. Leisha cũng nhất quyết yêu cầu tôi rời khỏi ngôi nhà mà chúng tôi đã sống cùng nhau. Tôi đồng ý và làm theo, chuyển đến sống với bố mẹ tôi. Tôi quay lại ngôi nhà và bắt đầu dọn dẹp tất cả đồ đạc của Allison.
Tôi đã quyên góp nhiều nhất có thể cho tổ chức từ thiện. Thứ cuối cùng còn lại là chiếc nhẫn cưới của tôi. Tôi ngừng đeo nó sau 1 năm, nhưng vẫn giữ nó trong tủ đầu giường. Đây là đề nghị duy nhất mà tôi không hoàn toàn tuân theo. Tôi không bỏ nó đi như cô ấy gợi ý. Tôi để nó trong hộp ký gửi an toàn ở ngân hàng của mình. Tôi không thể chịu đựng được việc nó không còn tồn tại trên thế giới. Ở nhà bố mẹ, tôi cảm nhận được chút bình yên. Tôi đã ở đó 1 tuần mà không bị quấy rầy. Cuối cùng tôi cũng ngủ được ngon giấc. Tôi đã hoàn thành một số công việc. Bắt đầu ăn uống lại. Chúng tôi đã có một bữa tối tuyệt vời ở nhà với bố mẹ tôi vào tối Chủ nhật đầu tiên sau khi tôi chuyển về. 3 ly rượu vang đầy khiến tôi cảm thấy dễ chịu và giúp tôi tận hưởng khoảnh khắc đó. Rượu vang đã giúp tôi trôi vào giấc ngủ và giữ tôi ở đó một thời gian dài, nhưng không phải suốt đêm. Uống rượu luôn khiến tôi phải thức dậy và đi tiểu vào giữa đêm. Tôi đang ở trong phòng tắm thì nghe thấy tiếng nhạc. Mến Thanh lôi kéo tôi vào phòng khách tối tăm và tôi nhận ra đó không phải là tiếng nhạc. Đó là giọng của Allison phát ra từ chiếc loa thông minh Echo Dot trong phòng. Âm thanh nhỏ đến mức tôi không thể nghe được cô ấy đang nói gì. Tôi đi đến góc phòng nơi đặt loa để thử lắng nghe. Có một ngọn nến đang thắp sáng lập lòe bên cạnh chiếc loa. Ngọn lửa dường như đang bập bùng theo nhịp điệu của những lời nói nhẹ nhàng phát ra từ thiết bị. Tôi đang nhớ mình đã thắp nến khi chúng tôi đi ngủ. Ở gần cái loa hơn, tôi có thể nghe rõ những lời nói phát ra từ máy. Tôi nghe thấy một đoạn lời thề trong đám cưới mà Allison và tôi ước thề cùng nhau. Cảm xúc của tôi dâng trào trong lồng ngực và cùng lúc đó, hàng chục ngọn nến khác trong phòng bùng lên ngọn lửa mạnh mẽ, khiến căn phòng chìm trong ánh sáng nhạt nhòa xung quanh tôi. Trong một giây, tôi thoáng thấy ai đó đang đứng trước mặt mình. Bên cạnh chiếc loa, nhưng sau đó một cơn gió mạnh thổi qua, làm đổ hết những ngọn nến và hình ảnh người đó biến mất. Ngọn nến trước mặt tôi rơi xuống bức ảnh đóng khung chụp bố mẹ tôi, Allison và tôi, đang mỉm cười trong ngày cưới của chúng tôi, đứng trên cánh đồng vàng vào một buổi chiều mùa hè. Tôi nhìn khung hình và bức ảnh bốc cháy với tốc độ đáng kinh ngạc. Vẫn đứng chết lặng, tôi nghe thấy giọng của Allison trên loa chuyển từ việc đọc lời thề sang tiếng khóc. Những tiếng nức nở quen thuộc đó tràn ngập trong tai tôi và ngày càng to hơn theo thời gian tôi đứng đó. Ngọn lửa bắt đầu bùng lên xung quanh tôi. Tuy nhiên, tôi vẫn không thể cử động được. Tôi nghe thấy tiếng mẹ tôi hét lên từ phía sau. Tiếng khóc của Allison ngày càng to hơn trên loa, như thể đang cố gắng cạnh tranh với tiếng hét của mẹ tôi. Mẹ tôi đã kéo được tôi ra khỏi phòng. Tất cả chúng tôi đều có thể thoát ra khỏi nhà và đội cứu hỏa đã đến kịp thời để cứu ngôi nhà chỉ với một số thiệt hại vừa phải do cháy. Tôi đến gặp Leisha ngay lập tức. Cô ấy đang đợi trước hiên nhà mặc dù trời chỉ mới rạng sáng và tôi chưa nói với cô ấy là tôi sẽ đến. Trên tay cô ấy cầm một tách cà phê và một điếu cỏ mới hút xong. Leisha đưa tôi vào trong và ngồi xuống. Cô ấy tóm lấy mặt tôi và kéo tôi lại gần cô ấy. Tôi sẽ chia sẻ những lời cô ấy đã chia sẻ với tôi. Allison yêu cậu. Cô ấy sẽ không bao giờ làm những điều khủng khiếp này với cậu, nhưng đây không còn là cô ấy nữa. Bóng tối đó đã chiếm lấy linh hồn cô ấy. Vẫn còn một chút gì đó của cô ấy, ánh sáng của cô ấy sâu thẳm bên trong. Đôi khi nó xuyên qua bóng tối, gửi tới cậu chút ngọt ngào khiến cậu yêu cô ấy. Nhưng giờ đây nó sẽ chỉ là thoáng qua. Cậu không thể tiếp tục nữa. Cậu có thể giữ cô ấy trong tâm trí và trái tim mình, nhưng đó là nơi duy nhất cô ấy có thể tồn tại với cậu. Nếu không, linh hồn ma quỷ này sẽ hạ gục cậu và cả hai người sẽ bị ám mãi mãi. Tôi đành phải buông bỏ chiếc nhẫn cưới. Tôi quay trở lại nhà của chúng tôi. Tôi nhớ ra còn một thứ nữa, ngoài chiếc nhẫn cưới của Allison mà tôi chưa kịp thanh lý, nhưng cũng sẽ phải bỏ đi. Allison luôn dùng chỉ một loại nước hoa. Tôi để một chai trong phòng tắm ở nhà vì tôi không nỡ vứt nó đi. Giữ được mùi hương của cô ấy là một trong những điều tôi thực sự không muốn đánh mất. Tôi sẽ xịt định kỳ để tưởng nhớ cô. Tôi lôi chai nước hoa ra khỏi tủ phòng tắm và bắt đầu mang nó ra khỏi phòng. Khi tôi đi gần đến cửa thì vấp ngã. Tôi ngã vào quầy bếp với chai nước hoa trên tay. Cái chai đập vào thành bồn rửa và vỡ tan. Một cạnh sắc nhọn của nó chém ngang tay tôi, làm rách toạc lòng bàn tay. Một vài giọt nước hoa bắn vào mặt tôi, rơi vào miệng tôi, làm lưỡi tôi cay xẻ. Tôi hít một hơi mùi nước hoa, nghẹn ngào,
ho dữ dội và siết chặt bàn tay bị đứt của mình, cố gắng cầm máu. Nước hoa của Allison thấm vào cơ thể tôi qua những vết cắt trên tay và trôi xuống cổ họng tôi. Tôi lắc đầu để xua đi cảm giác đó. Những vết thương trên tay tôi không cần phải khâu và mùi vị khủng khiếp đó cuối cùng đã bốc hơi khỏi lưỡi tôi. Tôi đến ngân hàng và lấy két an toàn của mình. Thứ duy nhất trong đó là chiếc nhẫn cưới bằng vàng trắng của tôi, nhìn chằm chằm vào tôi ngay khi tôi mở ngăn kéo ra. Tôi lấy nó ra khỏi ngăn kéo và đeo nó vào ngón áp út của mình. Chiếc nhẫn lỏng lẻo trên ngón tay tôi đã làm tôi tan nát. Allison là một đầu bếp xuất sắc và việc không có cô ấy để nấu ăn cho tôi, cộng thêm tình trạng suy giảm tinh thần kể từ khi cô ấy ốm, đã làm ngón tay tôi gầy đi thấy rõ. Chiếc nhẫn chỉ đành nằm vắt vẻo trên ngón tay của tôi. Tôi dự định sẽ lấy chiếc nhẫn ra ngay sau đó. Thế nhưng không, mặc nhiên tôi rời ngân hàng với nhẫn đeo trên tay, và đó là lúc sự sụp đổ bắt đầu. Tôi sống trong một phòng khách sạn trong khi chờ sửa chữa hỏng hóc do hỏa hoạn tại nhà của bố mẹ. Đó là một trong những chuỗi khách sạn tầm trung cạnh sân bay, không có chút quyến rũ hay sức sống nào và luôn luôn âm u. Phòng của tôi ở tầng trên cùng cuối hành lang và nó trở thành nơi ẩn náu tối tăm của tôi khỏi thế giới này. Tôi ngừng đi làm, tôi ngừng đi chơi với bố mẹ, không có bạn bè, không có ứng dụng. Chỉ có tôi ngồi trong phòng và gần như không bật đèn. Tôi thậm chí khó có thể nhớ những gì đã xảy ra trong thời gian đó. Nó giống như một bộ phim mà tôi chỉ có thể nhớ mơ hồ là đã xem. Có một vài đoạn thời gian tôi có thể nhớ được, và tôi có thể nhìn thấy những mảnh vụn nhỏ của thời gian đó. Nhưng chúng có cảm giác như tôi đang quan sát cuộc sống của mình, chứ không tham gia vào nó. Những gì tôi còn nhớ là cảm giác bị nhốt trong căn phòng tối tăm đó chỉ với những suy nghĩ và cảm xúc của mình. Và những cảm giác đó thật đau đớn và tàn khốc. Tôi nghĩ đến việc phá cửa sổ và nhảy ra ngoài. Tôi nghĩ đến việc tự dìm chết mình trong bồn tắm hoặc ném chiếc TV đang cắm điện vào bồn khi đang ở trong đó. Tôi nghĩ về con dao làm bếp đi kèm với dịch vụ phòng trong đêm và những gì tôi có thể làm với nó. Bố mẹ tôi và Leisha đã cứu tôi. Một đêm nọ, họ đến trước cửa phòng tôi và lôi tôi ra ngoài. Leisha chụp một bức ảnh để cho tôi thấy tôi trông khủng khiếp như thế nào. Đôi mắt đen trũng sâu, làn da xám xịt, mái tóc bết dầu. Tôi trông giống như một người sống trên đường phố, chứ không phải ở khách sạn Holiday Inn Express. Nhưng sau đó mới đến phần tồi tệ nhất. Tôi chỉ ở trong phòng được hơn 48 giờ một chút. Vậy mà sự lão hóa đã xảy ra dữ dội. Trong vòng một ngày, tôi như đã già thêm 10 tuổi. Bất cứ điều gì loại nước hoa đó gây ra cho tôi đã đẩy tôi đến địa ngục. Bố mẹ tôi rất hoài nghi và rất lo lắng khi Leisha liên lạc với họ vì cô ấy lo lắng cho tôi. Tuy nhiên, họ hoàn toàn hiểu và cởi mở về sức mạnh đen tối của mọi chuyện đã xảy ra với Allison, nên họ để Leisha vào phòng một mình với tôi. Leisha kiểm tra tôi với vẻ mặt kinh hoàng trong suốt thời gian đó. Tôi chỉ mới bắt đầu tỉnh táo và những biểu hiện khẩn cấp trên khuôn mặt và âm thanh mà cô ấy tạo ra khiến tôi hoảng sợ. Leisha sẽ phải làm lễ trừ tà. Sức mạnh của bóng tối đã ăn sâu vào tôi đến mức không thể làm được gì khác. Việc ném chiếc nhẫn cưới của tôi xuống sông vào thời điểm này sẽ là không đủ. Tôi nghĩ điều đó có nghĩa là chỉ cần thắp một vài ngọn nến, đốt một vài cây xô thơm, cầm một vài cây thánh giá và cầu xin Chúa Thánh Thần. Leisha nhanh chóng thông báo với tôi rằng không phải vậy. Tôi quan sát Leisha rút ra một ống tiêm, một lọ chất lỏng trong suốt và một ống cao su nhỏ, một dụng cụ trông giống như dùng để tiêm. Cô ấy nói với tôi chất lỏng đó là nước thánh khi lấy ra một chiếc khăn bịt mắt. Tôi không tin vào Chúa. Vậy thì làm thế nào mà nước thánh có thể hoạt động được? Cô ấy giải thích rằng bóng tối có thể bị ảnh hưởng bởi một điều gì đó đơn giản như là tin vào sự trong sạch, thánh thiện là ánh sáng chứ không phải bóng tối. Nước thánh là thứ tốt nhất cô ấy có thể làm, mặc dù cô cũng không tin vào Chúa. Leisha bịt mắt tôi và trói tôi vào giường. Tôi không biết điều gì sắp xảy ra khi cô ấy tiêm vào cánh tay của tôi. Tôi nhận được cảm giác choáng váng nhất trong đời khi cô ấy bắt đầu bơm nước thánh và tôi cảm thấy mình tan chảy vào tấm nệm êm ái trên giường. Tôi đột nhiên không thể cử động được. Mọi thứ đều tối tăm, nhưng tôi có cảm giác như mình đang đi trên con đường dài và huyền bí, cắt qua bóng tối với tốc độ chóng mặt. Sau đó tất cả bắt đầu chậm lại và một giọng nói quen thuộc vang lên trong đầu tôi.
Đó là Allison, Allison của ngày xưa. Derry, giọng nói nhẹ nhàng, lại tử tế của cô ấy làm tôi choáng váng. Tôi chưa kịp trả lời thì cô ấy đã nói chuyện với tôi lần nữa. Chuyện gì đã xảy ra thế? Tôi hít một hơi thật sâu, cảm giác như hít cả vũ trụ vào lồng ngực bỗng nhiên nặng trĩu của mình. Tôi bắt đầu giao tiếp với linh hồn của Allison trong hư không. Em đã hành hạ anh, em đã phá hủy cuộc sống của anh. Em phải dừng lại, em phải buông tay anh đi. Xin đừng từ bỏ em. Không thể đau đớn hơn nữa khi phải làm những gì tôi đang làm. Tôi rất ngạc nhiên vì mình đủ mạnh mẽ để bắt đầu hình thành những tuyên bố trong đầu mình. Anh sẽ không quên em, nhưng anh phải để em ra đi, chim sẻ nhỏ của anh. Anh sẽ không bao giờ quên em, nhưng anh sẽ buông tay em và em cũng phải làm vậy. Cô ấy không trả lời. Tôi gần như bật khóc. Xin em, chim sẻ nhỏ, anh phải sống tiếp. Anh đang rất suy sụp. Người đang hành hạ anh không phải là em. Dường như có sự đau khổ trong từng lời nói của Allison. Anh biết em rất đau khổ, anh yêu em. Cái đầu tỉnh táo của tôi cho phép tôi cảm nhận được điều gì đó mà tôi không nghĩ mình sẽ cảm nhận được nếu không có sự trợ giúp của Leisha. Tôi có thể cảm nhận bóng tối đó đang tràn vào Allison, như thể nó đang lấp đầy máu của cô vậy. Tôi cảm thấy nó đang truyền vào cô ấy như thứ nước thánh truyền vào tôi khi cô ấy dừng lại. Tôi có thể cảm thấy cơn thịnh nộ đang tích tụ. Tôi có thể cảm thấy nó hút tôi vào trong chính mình. Tôi bắt đầu mất bình tĩnh. Cô ấy không còn thì thầm vào tâm trí tôi nữa. Thay vào đó, tôi chỉ có cảm giác cô ấy đang kéo tôi sâu hơn vào cái hố mà tôi đang rơi xuống. Tôi bắt đầu cảm thấy mình không thể chống cự được nữa. Rồi giọng nói đó vang lên trong đầu tôi, nhưng lần này nó trầm hơn, lạnh hơn và tăm tối hơn. Chỉ cần anh ở lại với em. Đó là một lời thì thầm đen tối bên tai tôi và tôi muốn chấp nhận nó. Tôi có thể đơn giản là buông xuống. Điều đó sẽ dễ dàng, sẽ thật tốt nếu được ở bên cô ấy. Tôi cảm thấy móng tay của cô ấy cắm sâu vào tôi và có thứ gì đó chuyển động bên trong tôi. Nỗi đau, cảm giác nhức nhối của nó quen thuộc và nó đã đánh thức tôi. Anh xin lỗi, anh phải vượt qua. Allison lại ngừng nói, thay vào đó cô ấy chỉ cắm những chiếc móng vuốt ngày càng sâu hơn vào tôi. Nhưng tôi đã chiến đấu với nó. Tôi đẩy mình ra ngoài không gian, vào hư vô. Tôi xin lỗi thêm một lần nữa, không nói nên lời. Và rồi cảm thấy mình như đang trôi đi. Tôi cảm nhận được sự tức giận của Allison biến thành nỗi buồn khi chúng tôi chia tay và tôi cảm thấy quyền kiểm soát bắt đầu quay trở lại cơ thể mình. Tôi có thể cảm nhận được đó là cô ấy. Đây không phải là bóng tối của gia đình, không phải thứ đã chiếm lấy cô ấy, không phải con quỷ đó. Bây giờ chỉ còn lại cô ấy và cô ấy đang nói lời tạm biệt. Tạm biệt Derry, em yêu anh, em xin lỗi. Tất cả những cảm xúc trở lại cơ thể của tôi khi tôi nghe thấy điều tôi luôn cần phải nghe. Tôi đã sẵn sàng để quay trở lại. Tôi có thể cảm thấy mình đang quay trở lại căn phòng khách sạn đơn sơ cạnh sân bay. Tôi có thể nghe thấy giọng Leisha đang gọi tôi tỉnh dậy. Tôi không nói gì, nhưng tôi vươn tay ra xa nhất có thể, và trong khoảnh khắc nhẹ nhàng nhất, tôi cảm thấy bàn tay mình chạm vào tay Allison, cảm nhận được vết xước thô ráp của viên kim cương trên chiếc nhẫn đính hôn của cô ấy ấn vào bên trong lòng bàn tay tôi. Tôi tỉnh dậy trên giường, khuôn mặt của Leisha áp sát vào mặt tôi. Sự nhẹ nhõm lan khắp mặt cô ấy. Cậu thấy sao rồi? Cô ấy hỏi, vẻ cảnh giác vẫn hiện rõ trên gương mặt. Tôi cảm nhận được trạng thái tốt nhất từng có trong một thời gian dài. Tôi cảm thấy như mình thực sự đã được giải thoát khỏi một con quỷ. Nước thánh thực sự có thể làm được tất cả những điều đó á? Tôi hỏi Leisha thay vì trả lời câu hỏi của cô ấy. Không, đó là ketamine. Nhưng tôi chỉ không muốn làm cậu hoảng sợ thôi, Leisha giải thích. Tôi không nghĩ có điều gì có thể khiến tôi hoảng sợ vào lúc đó. Tôi đã sẵn sàng tiếp tục cuộc sống của mình lần đầu tiên sau nhiều năm. Tôi viết điều này một vài năm sau khi tất cả đã xảy ra. Tôi đã mất rất nhiều thời gian để thực sự tiếp thu và ghi nhớ tất cả để có thể kể lại một cách chính xác. Mọi thứ đã trở lại bình thường. Tôi có bạn gái, không phải từ Tinder. Tôi có một ngôi nhà mới, tôi có một cuộc sống mới. Tất cả những gì tôi còn lại về Allison là những kỷ niệm. Tôi có một kỳ vật mà tôi đã giữ lại nhưng chưa bao giờ kể với Leisha. Tôi chưa bao giờ xóa ấn ký chữ E nhỏ mà Allison đã để lại phía sau tai của mình. Thỉnh thoảng, tôi thức dậy vào nửa đêm với cảm giác ngứa ngáy và tôi tự hỏi liệu đó có phải là Allison quay lại không?
hay chỉ gửi cho tôi một lời chào ngắn gọn, nhưng sau đó nó biến mất và tôi lại ngủ tiếp. Tôi hầu như không bao giờ nhìn thấy nó, nhưng tôi luôn biết nó ở đó, và điều đó thật hoàn hảo.